Xin chào anh em nhé. Như anh em đã biết, giấy phép lái xe hay được gọi là bằng lái xe là một loại giấy tờ do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp cho một người nào đó cho phép lái các loại xe cơ giới tham gia giao thông như xe máy, xe ô tô, các loại xe chuyên dùng khác. Hiện nay hệ thống giấy phép lái xe tại Việt Nam có các loại bằng lái xe như sau: bằng lái xe hạng A, bằng lái xe hạng B, bằng lái xe hạng C, bằng lái xe hạng D, bằng lái xe hạng E và cuối cùng là bằng lái xe hạng F. Bằng lái xe hạng A được chia làm 4 loại như sau. Bằng lái xe hạng A1, loại phổ biến nhất tại Việt Nam, cấp cho người từ 18 tuổi trở lên, bằng không có thời hạn sử dụng, được điều khiển xe hai bánh, có dung tích xi lanh dưới 175 phân khối. Bằng lái xe hạng A2 hay được gọi là bằng lái xe mô tô phân khối lớn, cấp cho người từ 18 tuổi trở lên, bằng không có thời hạn sử dụng, điều khiển mô tô hai bánh, có dung tích xi lanh từ 175 phân khối trở lên. Xe mô tô phân khối lớn, các loại xe của hạng A1 nghĩa là được điều khiển tất cả các loại xe mô tô hai bánh nói chung, không giới hạn phân khối. Bằng lái xe hạng A3 là loại xe ba bánh, cấp cho người từ đủ 18 tuổi trở lên, bằng không có thời hạn sử dụng, điều khiển mô tô ba bánh, xe lam, xích lô máy và các loại xe ở hạng A1, không áp dụng phương tiện ở hạng A2, nghĩa là anh em có bằng lái A3 thì không được lái xe của hạng A2, tức là xe phân khối lớn. Bằng lái xe hạng A4, lái máy kéo, cấp cho người từ đủ 18 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 15, điều khiển các loại máy kéo có trọng tải đến 1 tấn. Hạng B được chia làm 3 loại như sau. Bằng lái xe hạng B11, lái xe số tự động, cấp cho người từ đủ 18 tuổi trở lên, thời hạn sử dụng có thời hạn sử dụng cho đến khi người được cấp bằng đến 55 tuổi đối với nữ, đến 60 tuổi đối với nam mới phải đi đổi lại bằng lái xe. Nếu tại thời điểm cấp bằng lái xe hạng B11 mà nữ trên 45 tuổi và nam trên 50 tuổi thì bằng lái xe B11 có thời hạn là 10 năm. Bằng lái xe hạng B11 chỉ được lái xe ô tô số tự động, không được lái xe ô tô số sàn hay được gọi là số tay, điều khiển xe ô tô con đến 9 chỗ bao gồm cả người lái và lái xe ô tô tải dưới 3,5 tấn. Lưu ý rằng bằng lái xe ô tô hạng B11 không được hành nghề lái xe ô tô, chỉ được lái xe ô tô gia đình. Bằng lái xe ô tô hạng B12, lái xe số tự động và số sàn, cấp cho người từ đủ 18 tuổi trở lên, thời hạn sử dụng cũng giống như hạng B11, có thời hạn sử dụng cho đến khi người được cấp bằng đến 55 tuổi đối với nữ, đến 60 tuổi đối với nam mới phải đi đổi lại bằng lái xe. Nếu tại thời điểm cấp bằng lái xe hạng B12 mà nữ trên 45 tuổi, nam trên 50 tuổi thì bằng lái xe hạng B12 có thời hạn là 10 năm. Bằng lái xe B12 lái được xe số tự động và lái được cả xe số sàn hay được gọi là số tay, điều khiển xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi bao gồm cả người lái và lái xe ô tô tải dưới 3,5 tấn. Cũng lưu ý rằng bằng lái xe ô tô B12 giống như bằng lái xe ô tô B11, không được hành nghề lái xe ô tô, chỉ được lái xe ô tô gia đình. Bằng lái xe ô tô hạng B2, loại phổ biến nhất tại Việt Nam, cấp cho người từ đủ 18 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 15, điều khiển các loại xe của hạng B1 bao gồm B11 và B12, điều khiển xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi bao gồm cả người lái, được lái tất cả các loại xe ô tô tải dưới 3,5 tấn. Cũng lưu ý rằng bằng lái xe B2 được cấp cho lái xe chuyên nghiệp và được hành nghề lái xe ô tô. Đây cũng là điểm khác biệt so với bằng lái xe ô tô hạng B1, chỉ được lái xe ô tô gia đình, không được hành nghề lái xe. Bằng lái xe ô tô hạng C, hạng C có một hạng duy nhất hay được gọi là bằng lái xe tải, cấp cho người từ đủ 21 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe của hạng B1 và B2, điều khiển xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi bao gồm cả người lái, được lái tất cả các loại xe ô tô tải từ 3,5 tấn trở lên, hay còn gọi là bằng lái xe hạng C là bằng lái xe tải, tức là lái tất cả các loại xe tải mà không giới hạn trọng tải. Cũng lưu ý rằng bằng lái xe hạng C cũng giống như lái xe hạng B2 về điều khiển xe ô tô con tối đa là đến 9 chỗ ngồi, nhưng bằng lái xe ô tô hạng C được lái tất cả các loại xe tải và không giới hạn trọng tải, còn bằng lái xe hạng B2 chỉ lái được xe ô tô tải dưới 3,5 tấn. Bằng lái xe ô tô hạng D có một hạng duy nhất, hạng D không được học trực tiếp mà phải nâng hạng từ hạng B lên hạng D hoặc từ hạng C lên hạng D, cấp cho người từ 24 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe của hạng B1, B2 và C, điều khiển xe ô tô chở khách đến 30 chỗ ngồi bao gồm cả người lái. Đây là điểm khác biệt so với hạng B và hạng C chỉ được lái xe ô tô dưới 10 chỗ ngồi. Bằng lái xe ô tô hạng E có một hạng duy nhất, hạng E không được học trực tiếp mà phải nâng hạng từ C lên D hoặc từ D lên E.
không thể nâng hạng từ B lên E, cấp cho người từ 27 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe của hạng B1, B2, C và D, điều khiển xe ô tô chở khách không giới hạn chỗ ngồi, bằng lái xe ô tô hạng F, điều khiển xe ô tô có kéo rơ móc hạng F không được học trực tiếp mà phải nâng hạng từ hạng C lên hạng F, hoặc từ hạng D lên hạng F, hoặc từ hạng E lên hạng F, không thể nâng hạng từ hạng B lên hạng F. Hạng F có 4 loại như sau: bằng lái xe hạng FB2 cấp cho người từ đủ 21 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe của hạng B1, B2 và xe ô tô có kéo rơ móc dưới 3,5 tấn, bằng lái xe hạng FC. Loại phổ biến tại Việt Nam hay được gọi là bằng lái xe container, cấp cho người từ 24 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe hạng B1, B2, C, FB2 có kéo rơ móc từ 3,5 tấn trở lên, lái xe rơ móc không giới hạn trọng tải, bằng lái xe hạng FD, cấp cho người từ 27 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe ở hạng B1, B2, C, D, FB2. Cũng lưu ý rằng bằng lái hạng FD không được lái xe hạng FC. Bằng lái hạng FE là loại xe ô tô chở khách nối toa, cấp cho người từ đủ 27 tuổi trở lên, bằng có thời hạn sử dụng là 5 năm, điều khiển các loại xe ở hạng B1, B2, C, D, E, FB2, FD và các loại xe ô tô chở khách nối toa. Cũng lưu ý rằng cũng giống như bằng lái FD, bằng lái hạng FE không được lái các loại xe hạng FC. Nếu thấy video này bổ ích, anh em hãy ủng hộ bằng việc nhấn vào nút đăng ký và like nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip lần sau.